Đang ung dung trên trời đặt mây xanh hôm nay xuống chơi. Em hôm nay hơi buồn thấy anh tự nhiên thảnh thơi. Anh đang cô đơn thì bằng tay đâu đưa đây. Thôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đó ngày mùng 2 có ai đi nhìn nơi anh.